Mấy bà nhìn tôi vậy mà không bảo tôi giống người nước ngoài tôi cũng chịu luôn á. Chấm điểm các màu lem mà tôi thích nhất khi make up. Không biết có ai như tôi không, đeo lên á là phải đeo mấy cái màu mà nó sáng thấu hồng trần luôn để người ta biết là mình đeo lên. Lò đầu tiên, tôi là một đứa rất là thích màu xanh dương cho nên len của tôi đa phần sẽ là màu xanh dương. Tôi là người Mỹ. Slay đẹp, 9 trên 10. Màu thứ hai, đây sẽ là một cái màu xám nhưng mà ánh xanh lá. Cảm giác như là đi trong bóng tối là mắt người phát sáng. Đẹp, lá bẹt, 10 trên 10. Rồi màu tiếp theo, đây là một cái màu xám, xám rặt luôn. Tôi thích cái màu này lắm. Những cái hôm mà make up đậm á là tôi sẽ đeo những cái màu này nè. 10 trên 10. Bây giờ lên nó còn quá trời luôn. Tôi sẽ chọn những cái màu mà tôi thích nhất và tôi sử dụng nhiều nhất. Này cũng là màu xám, xám nhẹ nhàng, quá là sáng mực lên, đành, trầm dịu. Tôi cho 8 trên 10. Ê, khúc này là thành gái Việt lại rồi nè. Là một cái con len màu đen, nhìn nó anime quá nè. Gái Việt rồi. Cái len này nó sẽ làm cái tròng đen của mình to hơn á, mà nhìn nó nhìn xa vẫn tự nhiên nha. Nhìn cảm giác như là mình không đeo len vậy đó. Hay ha. Tôi ước thì cái tròng đen thật của tôi nó to được vậy á. Rồi, khúc này là gái Mỹ lại. Ồ, quên chấm điểm mới len trước rồi. Này là một cái màu xanh dương, nó cũng ít sáng hơn, kiểu đầm đầm dịu dịu á. Trời ơi, len tôi rồi tôi thích hết, cho 10 điểm hết, khỏi chấm luôn. Hay xinh quá không ấy, giờ thôi mấy bà nắm len tôi đi, khỏi chấm điểm nữa. Trời ơi, đã rồi. Hey, ánh mặt trời lên. Và tôi đã chấm điểm xong các màu len của tôi. Mấy bà thích màu len nào nhất thì comment cho tôi biết nha.